Là bố là mẹ thì không ai mong muốn con gái của mình yêu phải những thanh niên vượt khó như chúng cháu. Mây tầng nào chơi với mây tầng đấy. Nhưng cháu không nghĩ thế. Cháu nghĩ mây tầng nào cũng đều là mây. Có đúng không chú? Chú, cháu tin vào sự anh minh của chú. Tuy là bây giờ chú giàu, có thể là rất giàu, nhưng có lẽ trong quá khứ chú cũng đi lên từ hai bàn tay trắng, có đúng không ạ? Vậy thì ai cũng có quá khứ. Và cháu tin rằng